bức thư trong đêm lời chưa nói của Phùng Thiệu Phong gửi Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong gửi thư cho Triệu Lệ Dĩnh khi tình yêu không cần lời nói, chỉ cần chân thành. Đêm muộn, Thượng Hải sau mưa lạnh và yên tĩnh đến lạ, ánh đèn đường hắt lên mặt đường ướt loang loáng, phản chiếu hình dáng một người đàn ông ngồi bên cửa sổ, tay cầm bút, trước mặt là tờ giấy trắng. Anh ngồi đó rất lâu, bên cạnh là một tấm ảnh cũ, bức ảnh chụp ba người, anh, Triệu Lệ Dĩnh và cậu con trai nhỏ. Cả ba đang cười, một khoảnh khắc tưởng chừng đơn giản, nhưng với anh, đó là một ký ức đã in sâu vào tim, không thể xóa mờ. Tối nay, Phùng Thiệu Phong quyết định viết thư cho cô, không phải vì anh muốn níu kéo, cũng chẳng vì anh muốn khơi lại chuyện cũ. Anh chỉ muốn nói những điều mà nhiều năm qua anh không thể nói ra, những điều từng bị chôn giấu sau hào quang, sau danh tiếng và cả sau những tổn thương không tên. Lệ Dĩnh, đã lâu rồi anh không viết thư, không phải vì anh không muốn, mà vì mỗi lần nghĩ đến em, ngòi bút lại run lên, không biết bắt đầu từ đâu. Có lẽ anh nên bắt đầu từ hôm ấy, ngày mà chúng ta dẫn con đến Disneyland. Em còn nhớ không? Cậu bé đã cười suốt buổi, còn anh và em thì đi bên nhau như hai người bạn cũ. Nhưng thật ra, trong từng bước chân, anh đều cảm thấy tim mình thắt lại, vì anh biết khoảng cách giữa chúng ta vẫn tồn tại, dù chỉ là một sợi chỉ mảnh. Phùng Thiệu Phong viết chậm rãi, từng chữ như mang theo hơi thở của ký ức. Anh không xóa, không sửa, vì muốn giữ lại cảm xúc nguyên sơ nhất, sự chân thật mộc mạc của trái tim, những ký ức không thể quên. Anh kể trong thư về những tháng ngày họ còn bên nhau, những buổi sáng anh đưa cô đến phim trường, cô ngồi bên cửa kính, vừa uống cà phê vừa đọc kịch bản, những đêm anh đợi cô tan làm, trời đã khuya, chỉ có hai người cùng chia nhau tô mì nóng trong quán nhỏ. Anh nhớ cô của năm đó, người phụ nữ có nụ cười rạng rỡ, có ánh mắt dịu dàng nhưng kiên định. Anh từng nghĩ chúng ta sẽ đi cùng nhau đến cuối đời, nhưng có lẽ cuộc sống không giống như trong phim. Khi ánh đèn tắt, khi khán giả rời đi, chúng ta trở lại với thế giới thật, nơi có khoảng cách, có mâu thuẫn, có những hiểu lầm không thể xóa bỏ. Ngày em rời đi, anh không nói gì, không giữ em lại, vì anh biết, một người phụ nữ mạnh mẽ như em, nếu đã quyết định thì không ai có thể thay đổi được. Nhưng Lệ Dĩnh à, nếu ngày ấy em quay đầu lại chỉ một lần thôi, anh nghĩ có lẽ anh sẽ chạy đến ôm em thật chặt và không bao giờ buông tay. Mực đã khô, nhưng nước mắt anh lại rơi xuống, loang nhẹ trên trang giấy. Anh mỉm cười, lau đi giọt nước mắt ấy. Nỗi nhớ hóa ra vẫn chưa bao giờ nguôi ngoai, những điều anh chưa từng nói. Lệ Dĩnh, anh muốn cảm ơn em vì đã từng chọn anh, dù chỉ trong một đoạn đường ngắn ngủi. Cảm ơn em vì đã sinh cho anh một đứa con đáng yêu như thế. Con trai mình lớn nhanh lắm, mỗi lần nhìn nó cười, anh như thấy lại em của những năm 20, hồn nhiên, lạc quan và đầy năng lượng. Em biết không, con vẫn luôn hỏi anh, mẹ có yêu con không? Anh chỉ cười, rồi đáp rằng, mẹ yêu con nhất trên đời. Nói xong, anh lại thấy sống mũi cay cay, vì trong lòng anh biết em cũng nhớ con nhiều lắm. Phùng Thiệu Phong dừng bút, nhìn ra ngoài cửa sổ, cơn mưa đã tạnh, nhưng bầu trời vẫn đượm sương. Anh nhớ lại lần gần nhất gặp cô khi cô đến nhà đón con. Cô bước vào, khẽ mỉm cười chào anh, không còn ngại ngùng, cũng chẳng xa cách, một nụ cười bình thản, nhưng đủ khiến tim anh nhói lên. Em đã thay đổi nhiều, không còn là cô gái nhỏ ngày xưa, mà là một người phụ nữ trưởng thành, tự tin, kiên cường. Anh mừng cho em, thật lòng đấy, nhưng đâu đó trong tim, anh vẫn ích kỷ ước rằng giá như anh là người được đi cùng em trên con đường trưởng thành ấy. Bức thư dần dài ra, anh viết về những điều chưa từng thổ lộ, về tình yêu không tên vẫn tồn tại giữa họ dù cả hai đã đi hai hướng khác nhau. Người ta nói, tình yêu sau ly hôn là vô nghĩa, nhưng với anh, nó vẫn còn nguyên vẹn, vì yêu, không nhất thiết phải chiếm hữu. Anh chỉ mong, dù không còn bên nhau, em vẫn hạnh phúc, vẫn được yêu thương và bảo vệ. Nếu một ngày nào đó em yếu lòng, nếu em cần ai đó lắng nghe, hãy nhớ rằng anh vẫn ở đây, không phải với tư cách người chồng, mà là người từng yêu em hơn chính bản thân mình. Đêm đã khuya, đồng hồ chỉ 1 giờ sáng, Phùng Thiệu Phong đặt bút xuống, thở dài, anh đọc lại từng dòng, rồi khẽ gấp bức thư lại. Anh không có ý định gửi nó đi, không phải vì anh sợ, mà vì anh biết, đôi khi, tình yêu đẹp nhất là tình yêu được giữ lại trong im lặng. Anh đặt lá thư vào ngăn kéo, cùng với tấm ảnh cũ. Ánh mắt anh nhìn lên trần nhà, miệng khẽ mỉm cười, một nụ cười buồn nhưng bình yên. Bên ngoài, thành phố vẫn sáng đèn, có lẽ ở đâu đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng đang thức, viết kịch bản mới hay đang đọc truyện cho con nghe. Anh không biết, nhưng trong lòng anh, cô vẫn là người phụ nữ của năm ấy, vẫn là ánh sáng mà anh chẳng bao giờ quên được. Thời gian có thể xóa đi nhiều thứ, danh tiếng, tuổi trẻ, ánh hào quang, nhưng không thể xóa được tình cảm thật lòng. Phùng Thiệu Phong hiểu rõ điều đó, với anh, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là vợ cũ, mà là một phần ký ức không thể thay thế. Với anh, tình yêu ấy giống như một đóa hoa trong mùa đông không còn rực rỡ, nhưng vẫn tỏa hương dịu dàng trong tâm trí. Ngày hôm sau, Phùng Thiệu Phong tỉnh dậy, ánh nắng chiếu qua rèm cửa. Con trai anh đang chơi trong phòng khách, vừa hát vừa gọi, ba ơi, con nhớ mẹ. Anh khẽ cười, xoa đầu con, rồi chúng ta sẽ gặp mẹ sớm thôi. Giọng nói anh nhẹ như gió,
nhưng trong đó chứa đựng cả một lời hứa thầm lặng, không cần phải tái hợp, không cần ồn ào, chỉ cần biết rằng ở đâu đó có một người anh vẫn thương, vẫn trân trọng, vẫn cầu chúc bình yên, và thế là đủ. Khi tình yêu hóa thành sự bao dung, mọi nỗi đau đều trở nên dịu dàng. Phùng Thiệu Phong không còn là chàng trai năm ấy, Triệu Lệ Dĩnh cũng không còn là cô gái ngây thơ của Minh Lan truyện, nhưng giữa họ vẫn còn đó một mối dây vô hình mang tên tình yêu không cần lời nói, chỉ cần chân thành. Buổi chiều ở Bắc Kinh, trời đổ một cơn mưa nhỏ, gió lùa qua khung cửa sổ, thổi nhẹ vào căn phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh. Trên bàn là kịch bản phim mới, tách trà hoa cúc còn bốc khói và một phong bì màu trắng cũ kỹ được người trợ lý vừa đặt xuống. Người gửi, Phùng Thiệu Phong. Cô khựng lại, một giây thôi, nhưng trong lòng dậy lên hàng trăm cảm xúc hỗn độn, bất ngờ, bối rối và cả một chút run rẩy. Đã lâu rồi, cô không nghe tên anh bằng giọng thật, cũng không nhìn thấy chữ viết tay của anh. Cuộc sống của cô giờ đây là một chuỗi lịch trình dày đặc, quay phim, phỏng vấn, họp báo, mọi thứ đều được sắp xếp hoàn hảo, không có chỗ cho quá khứ xen vào. Thế mà, chỉ một phong thư, mọi ký ức lại ùa về như cơn gió mùa cũ. Cô nhìn phong thư thật lâu, tờ giấy hơi ố vàng, góc đã gấp nếp, có lẽ anh đã viết từ lâu lắm rồi. Sau một hồi im lặng, cô khẽ mở ra, từng dòng chữ của Phùng Thiệu Phong hiện ra nắn nót, ngay ngắn, như chính con người anh, trầm tĩnh, điềm đạm, nhưng sâu sắc. Mỗi câu anh viết, cô đều đọc rất chậm, như sợ nếu đọc nhanh quá, những con chữ ấy sẽ tan biến mất. Anh cảm ơn em vì đã từng chọn anh, con trai mình lớn nhanh lắm, nếu một ngày em yếu lòng, hãy nhớ rằng anh vẫn ở đây. Đọc đến đó, bàn tay cô khẽ run, một giọt nước mắt rơi xuống, thấm vào mép giấy. Trong khoảnh khắc ấy, tất cả những kỷ niệm bị chôn giấu suốt bao năm như trỗi dậy, từng nụ cười, từng giọt nước mắt, từng cái ôm lặng lẽ giữa phim trường, từng đêm họ cùng nhau ăn mì trong căn bếp nhỏ. Cô nhớ lại cái ngày anh đưa cô đi làm, trời mưa tầm tã, anh cởi áo khoác, che lên đầu cô, rồi cười nói, em mà ướt thì cả đoàn phim sẽ mắng anh đấy. Lệ Dĩnh cười một nụ cười của ký ức, dịu dàng nhưng đau nhói. Cô gấp lá thư lại, đặt xuống bàn, tim cô đập mạnh, nhưng lý trí vẫn cố giữ bình tĩnh. Nhiều năm qua, cô đã học cách đối mặt với nỗi cô đơn, học cách mỉm cười dù trong lòng trống rỗng. Tình yêu ấy dù đẹp, nhưng cũng từng khiến cả hai tổn thương. Cô hiểu anh, hiểu rằng giữa họ không phải là hết yêu, mà là không còn đủ niềm tin để tiếp tục. Người ngoài có thể nói cô lạnh lùng, nhưng chỉ cô mới biết, để buông tay anh, cô đã phải dùng bao nhiêu dũng khí. Phùng Thiệu Phong, anh vẫn như xưa, vẫn dịu dàng, vẫn biết cách khiến người khác mềm lòng. Nhưng chúng ta đã đi qua thời điểm có thể quay lại, cô thì thầm với chính mình, như một lời an ủi. Buổi tối, khi con trai đã ngủ, cô ngồi một mình bên cửa sổ. Bầu trời đêm lấp lánh, yên tĩnh đến nỗi cô có thể nghe thấy cả tiếng tim mình đập. Cô lấy lá thư ra lần nữa, lần này, cô không đọc, chỉ nhìn, mỗi dòng chữ là một vết hằn của thời gian, những lời anh không dám nói khi còn bên nhau, những cảm xúc anh giấu sau nụ cười. Anh không gửi thư này để níu kéo, chỉ muốn nói rằng anh vẫn trân trọng em. Cô khẽ cười, giọt nước mắt thứ hai rơi xuống, không vì đau, mà vì cảm động. Cô nhận ra, dù đã rời xa nhau, anh vẫn giữ trong tim một góc bình yên cho cô, và cô cũng thế. Sáng hôm sau, Triệu Lệ Dĩnh đến phim trường, cô vẫn chuyên nghiệp, vẫn rạng rỡ như mọi ngày, nhưng có điều gì đó thay đổi, ánh mắt cô mềm hơn, nụ cười ấm hơn, và giọng nói cũng nhẹ nhàng hơn. Giữa giờ nghỉ, cô nhìn lên bầu trời, khẽ nói với trợ lý, anh ấy vẫn vậy, vẫn biết cách khiến người khác nhớ mãi. Người trợ lý ngạc nhiên, chưa kịp hỏi, cô đã quay đi. Trong lòng cô, bức thư ấy giờ không còn là nỗi buồn, mà là một kỷ vật của lòng biết ơn. Đêm hôm đó, cô viết lại một bức thư nhỏ không gửi, chỉ để trong ngăn kéo. Thiệu Phong à, cảm ơn anh vì đã viết cho em lá thư ấy, em đã đọc, và em hiểu, có những điều không cần nói ra cũng đã đủ rõ. Em mong anh luôn bình an, mong con chúng ta lớn lên trong tình yêu của cả hai. Em không hối hận về những năm tháng đã qua, vì từng có anh, là đủ. Cô gấp thư lại, cất vào chiếc hộp nhỏ nơi cô giữ những kỷ vật quý nhất, tấm vé xem phim đầu tiên cùng anh, chiếc vòng tay anh tặng, và bức ảnh gia đình chụp ở Disneyland, tất cả đều nằm yên ở đó, như một phần ký ức không thể xóa đi, nhưng cũng không còn khiến cô đau. Vài tháng sau, trong một sự kiện điện ảnh, họ gặp lại nhau. Phùng Thiệu Phong bước đến, mỉm cười, còn cô khẽ gật đầu đáp lại, không còn ngại ngùng, không còn bối rối, chỉ có sự bình thản của hai người từng đi qua yêu thương. Khi ánh đèn flash lóe lên, khoảnh khắc ấy được ghi lại, hai người đứng cạnh nhau, nụ cười nhẹ, ánh mắt chạm nhau rất khẽ, nhưng trong đó có hàng ngàn điều chưa nói. Chúng ta vẫn là bạn, đúng không? Anh nói, phải, là bạn, nhưng là loại bạn đặc biệt nhất, cô đáp, giọng khẽ như gió thoảng. Họ cười, một nụ cười an nhiên, không còn gượng gạo. Tối hôm đó, cô đưa con đi ngủ, rồi nhìn lên bầu trời qua cửa sổ. Cô biết, ở một nơi nào đó, anh cũng đang nhìn cùng bầu trời ấy. Họ không còn là chúng ta, nhưng vẫn có thể nhớ về nhau bằng sự dịu dàng. Cô thì thầm, cảm ơn anh vì đã viết bức thư ấy, nó giúp em hiểu rằng
tình yêu không phải lúc nào cũng cần kết thúc bằng ở bên nhau, mà chỉ cần khi nhớ lại vẫn thấy ấm lòng, và thế là đủ. Cuộc đời của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như hai dòng sông từng hòa vào nhau rồi lại tách ra, nhưng giữa họ vẫn có một biển ký ức chung, nơi những kỷ niệm không phai, những tình cảm chưa bao giờ tắt hẳn. Họ không quay lại, nhưng cũng không quên nhau. Tình yêu ấy đã vượt qua ranh giới của cặp đôi để trở thành sự thấu hiểu, sự tôn trọng và lòng biết ơn. Khi yêu thương đã hóa thành ánh sáng, mỗi người đều có thể bước tiếp bình yên, tự tại và mỉm cười, vì đôi khi điều đẹp nhất không phải là nắm tay nhau đến cuối, mà là khi buông tay vẫn nhớ về nhau bằng một tấm lòng dịu dàng.